Có những người đàn ông không cần nói quá nhiều, nhưng chỉ cần lại gần một chút thôi, cũng đủ khiến một người phụ nữ bối rối. Không phải vì họ quá xuất sắc, mà vì họ chạm đúng không phải chạm vào cơ thể, mà chạm vào cảm xúc theo cách rất tinh tế. Phụ nữ không dễ rung động như nhiều người nghĩ. Họ có thể cười, có thể trò chuyện, có thể gần gũi, nhưng để thật sự mở lòng, để trái tim họ mềm đi, để cảm xúc bắt đầu dẫn lối, thì không phải ai cũng làm được. Có những cái chạm rất nhẹ, nhưng lại khiến tim đập nhanh hơn. Có những khoảnh khắc rất ngắn, nhưng lại khiến người ta nhớ mãi. Và cũng có những người đàn ông, chỉ cần một vài cử chỉ tinh tế, đã khiến phụ nữ vô thức tiến gần hơn mà chính họ cũng không nhận ra. Sự thật là cảm xúc của phụ nữ không đến từ những điều quá lớn lao, mà đến từ những chi tiết rất nhỏ, nhưng đúng thời điểm, đúng cách, đúng cảm giác. Và khi một người đàn ông hiểu được điều đó, biết cách chạm vào những điểm nhạy cảm không chỉ trên cơ thể mà còn trong tâm trí, thì ranh giới giữa xa lạ và thân mật gần như bị xóa nhòa. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá 3 điểm chạm rất đặc biệt, nơi bắt đầu của rung động, nơi hình thành sự tin tưởng và nơi bản năng được đánh thức, nhưng tất cả chỉ thực sự có ý nghĩa khi đi cùng với sự tinh tế và thấu hiểu. Nếu bạn từng thắc mắc vì sao có người đàn ông lại dễ khiến phụ nữ siêu lòng đến vậy, thì có lẽ câu trả lời nằm ngay sau đây. 1. Vùng tai nơi khởi đầu của sự rung động. Có một sự thật rất ít người để ý, đó là trước khi phụ nữ cảm bằng cơ thể, họ đã rung động từ những thứ rất nhỏ như âm thanh, khoảng cách và cảm giác ai đó đang ở rất gần mình. Vùng tai, tưởng chừng chỉ để nghe, nhưng lại là nơi bắt đầu của rất nhiều cảm xúc. Hãy tưởng tượng một buổi tối rất bình thường, hai người ngồi cạnh nhau, có thể là quán cà phê, có thể là trên xe, hoặc chỉ đơn giản là một góc yên tĩnh nào đó. Không có gì quá đặc biệt, cho đến khi người đàn ông hơi nghiêng người lại gần. Không cần chạm vội, chỉ cần đủ gần để cô ấy cảm nhận được hơi thở nhẹ bên tai, đủ gần để giọng nói trở nên trầm hơn, ấm hơn và riêng tư hơn. Em hôm nay trông mệt hơn mọi ngày. Một câu nói rất bình thường, nhưng khi được nói ở khoảng cách ấy, bằng giọng điệu ấy, nó không còn là một câu hỏi xã giao nữa. Nó trở thành một cảm giác. Phụ nữ không chỉ nghe bằng tai, họ cảm nhận bằng toàn bộ cơ thể. Âm thanh khi ở khoảng cách gần sẽ khác hoàn toàn, nó mềm hơn, sâu hơn và dễ đi thẳng vào cảm xúc hơn bất cứ lời nói to rõ nào. Chính vì vậy, có những người đàn ông không cần nói lời ngọt ngào, nhưng vẫn khiến phụ nữ thấy rất gần. Và cái gần đó mới là thứ nguy hiểm nhất. Bởi vì khi một người đàn ông đủ tinh tế để không phá vỡ khoảng cách, nhưng cũng không đứng quá xa, anh ta tạo ra một trạng thái rất lạ, nửa riêng tư, nửa mời gọi. Phụ nữ trong khoảnh khắc đó thường không né tránh, mà lại im lặng, và chính sự im lặng ấy lại là dấu hiệu của việc cảm xúc đang bắt đầu chuyển động. Có thể cô ấy không nói gì, nhưng ánh mắt sẽ khác, nhịp thở sẽ chậm lại hoặc nhanh hơn một chút, và trong đầu cô ấy bắt đầu xuất hiện một suy nghĩ rất mơ hồ. Người này sao lại khiến mình thấy khác vậy? Không phải vì lời nói quá hay, không phải vì hành động quá táo bạo, mà vì đúng khoảng cách, đúng cảm xúc, đúng thời điểm. Nhưng điều quan trọng nhất, vùng tai không phải là nơi để tấn công, mà là nơi để tạo ra sự kết nối đầu tiên. Một người đàn ông thiếu tinh tế sẽ vội vàng, làm quá, khiến phụ nữ giật mình và khép lại ngay lập tức. Ngược lại, một người đàn ông hiểu tâm lý sẽ biết dừng đúng lúc, nói vừa đủ, gần vừa đủ, để cảm xúc kịp lớn lên. Và khi phụ nữ đã quen với cảm giác có một người ở gần như vậy, quen với giọng nói ấy, khoảng cách ấy, thì dần dần họ sẽ không còn thấy xa lạ nữa, mà thay vào đó là một sự mong chờ rất khó gọi tên. Đó chính là lúc rung động bắt đầu. 2. Vòng 1. Sự tin tưởng và cảm giác được nâng niu. Nếu vùng tai là nơi bắt đầu của rung động, thì vòng 1 lại là nơi thử thách lớn nhất của sự tinh tế. Bởi vì ở đây không còn là khoảng cách hay lời nói nữa, mà là ranh giới giữa vội vàng và thấu hiểu, giữa bản năng và sự tôn trọng. Phụ nữ không bao giờ mở lòng ở điểm này chỉ vì bị hấp dẫn. Họ chỉ cho phép điều đó xảy ra khi đã có đủ cảm giác an toàn. Trong đời thực, không thiếu những người đàn ông khiến phụ nữ khép lại chỉ bằng một hành động thiếu tinh tế. Một cái chạm quá nhanh, quá mạnh hoặc sai thời điểm có thể phá vỡ toàn bộ cảm xúc đã xây dựng trước đó. Bởi vì với phụ nữ, đây không chỉ là một phần cơ thể, mà là nơi gắn liền với sự nhạy cảm, với lòng tin và cả những tổn thương mà họ không dễ gì nói ra. Chính vì vậy, một người đàn ông tinh tế sẽ không hành động, mà sẽ chờ cảm xúc dẫn đường. Anh ta sẽ quan sát ánh mắt, cách cô ấy phản ứng, khoảng cách mà cô ấy cho phép. Anh ta hiểu rằng,
Nếu cô ấy chưa sẵn sàng, thì mọi sự gần gũi đều trở nên sai. Nhưng khi cảm xúc đã đủ đầy, mọi thứ lại diễn ra rất khác. Không còn sự gượng gạo, không còn phòng bị. Chỉ còn lại cảm giác được tin tưởng và được nâng niu. Một cái ôm nhẹ từ phía trước, không phải để chiếm lấy, mà để giữ lại. Một khoảnh khắc gần gũi, không phải để thỏa mãn bản thân, mà để khiến cô ấy cảm thấy mình được trân trọng. Phụ nữ có thể không nói ra, nhưng họ cảm nhận rất rõ. Người đàn ông trước mặt đang muốn chiếm hữu hay đang muốn gìn giữ. Và chính sự khác biệt đó quyết định tất cả. Khi một người đàn ông đủ dịu dàng để không làm tổn thương, đủ kiên nhẫn để không vội vàng, đủ tinh tế để đặt cảm xúc của cô ấy lên trước, thì phụ nữ sẽ không còn thấy sợ. Ngược lại, họ bắt đầu thấy mình được che chở. Cảm giác ấy rất nguy hiểm. Bởi vì khi phụ nữ đã cảm thấy an toàn trong vòng tay của một người, họ sẽ dần buông bỏ lý trí. Những nguyên tắc, những khoảng cách, những đề phòng trước đó, từng chút một được tháo xuống. Và đến một lúc nào đó, điều khiến họ ở lại không còn là lời nói, không còn là vẻ ngoài, mà là cảm giác được nâng niu mà họ không muốn mất đi. Đó chính là đỉnh điểm của sự kết nối, không ồn ào, không phô trương. Nhưng đủ sâu để khiến một người phụ nữ nhớ rất lâu. Bà vòng bà sự gần gũi bản năng nhưng phải đúng cách. Nếu hai điểm chạm trước là sự mở đầu và niềm tin, thì điểm chạm này chính là ranh giới cuối cùng giữa xa lạ và thân mật thực sự. Đây là nơi bản năng xuất hiện rõ nhất, nhưng cũng là nơi dễ đánh mất tất cả nếu người đàn ông thiếu tinh tế. Bởi vì phụ nữ không phản ứng với hành động, họ phản ứng với cảm giác phía sau hành động đó. Trong đời thực, có những khoảnh khắc rất quen thuộc. Một buổi tối đi cạnh nhau trên con đường vắng, một lần đứng gần nhau trong thang máy, hay đơn giản là lúc hai người cùng dừng lại sau một cuộc trò chuyện dài. Khoảng cách lúc đó không còn xa, nhưng cũng chưa đủ gần. Và chính trong những khoảnh khắc lưng chừng như vậy, mọi thứ trở nên rất nhạy cảm. Một người đàn ông vội vàng sẽ phá vỡ tất cả. Một người đàn ông tinh tế sẽ giữ nhịp cảm xúc, không cần hành động rõ ràng. Chỉ cần một bước tiến rất nhẹ, một sự hiện diện đủ gần, một cái chạm thoáng qua, nhưng đúng lúc tất cả đều phải đi sau cảm xúc, không được đi trước. Phụ nữ chỉ chấp nhận sự gần gũi ở mức này khi họ đã thực sự có cảm xúc và tin tưởng. Nếu chưa đủ, họ sẽ lập tức lùi lại. Nếu đã đủ, họ sẽ không nói gì. Và chính sự không nói đó mới là tín hiệu rõ ràng nhất. Bởi vì khi một người phụ nữ không còn né tránh, không còn giữ khoảng cách, không còn phản ứng, nghĩa là trong lòng họ đã có một sự cho phép rất âm thầm. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là chạm, mà là cách chạm khiến họ cảm thấy thế nào. Một cái ôm từ phía sau không phải để kiểm soát, mà để tạo cảm giác được bảo vệ. Một sự gần gũi không phải để thỏa mãn bản năng, mà để khẳng định em đang ở trong một không gian an toàn. Phụ nữ rất nhạy với điều này. Họ có thể không phân tích bằng lý trí, nhưng cảm xúc sẽ nói cho họ biết người đàn ông này đang tôn trọng mình, hay chỉ đang tìm cách tiến xa hơn. Và khi họ cảm nhận được sự tôn trọng thật sự, họ sẽ không còn phòng thủ. Ngược lại, họ sẽ dần tiến lại gần hơn. Đây chính là cao trào của toàn bộ quá trình. Không còn là những rung động mơ hồ, không còn là những thử thách lòng tin, mà là khoảnh khắc hai con người bắt đầu bước qua ranh giới, bằng sự đồng thuận từ cảm xúc. Nhưng hãy nhớ, không phải người đàn ông nào chạm vào điểm này cũng khiến phụ nữ rung động. Chỉ những người hiểu được thời điểm, cảm xúc và giới hạn mới khiến khoảnh khắc đó trở nên đáng nhớ. Bởi vì thứ khiến phụ nữ mềm lòng chưa bao giờ là hành động, mà là cảm giác họ nhận được khi ở cạnh đúng người. Suy cho cùng, điều khiến một người phụ nữ rung động chưa bao giờ nằm ở những hành động vội vàng hay những lời nói hoa mỹ, mà nằm ở cảm giác rất thật mà bạn mang lại khi ở bên cô ấy. 3 điểm chạm, vùng tai, vòng 1 và vòng 3 không phải là cách để chinh phục, mà là thước đo cho sự tinh tế, cho cách một người đàn ông hiểu và tôn trọng cảm xúc của phụ nữ đến đâu. Người nông nổi sẽ chỉ nhìn thấy sự gần gũi bề ngoài, còn người đủ sâu sắc sẽ biết rằng phía sau mỗi cái chạm là một ranh giới, một niềm tin và cả một trái tim đang dần mở ra. Và khi bạn chạm đúng không phải vào cơ thể, mà vào cảm xúc, thì mọi khoảng cách tự nhiên sẽ được xóa nhòa, mọi sự phòng bị cũng dần tan biến. Phụ nữ có thể quên bạn đã nói gì, đã làm gì, nhưng họ sẽ luôn nhớ rất lâu cảm giác bạn mang lại, cảm giác được thấu hiểu, được nâng niu và được trân trọng. Nếu bạn thấy những điều này thực sự có ý nghĩa, hãy để lại một bình luận và theo dõi kênh. Bởi đôi khi chỉ cần thay đổi cách bạn hiểu về phụ nữ một chút thôi, bạn sẽ nhận ra rằng điều giữ chân họ không phải là điều lớn lao, mà chính là cách bạn khiến họ cảm thấy khi ở cạnh bạn.